Tên của tôi biệt danh anh Ba Khía, sống nơi miệt vườn quê hương có dòng sông miền Tây vùng đất phù sa, quanh năm mưa nắng dân đang bên quận đồng, nơi xứ xa làng bên ai cũng biết nỗi miệt vườn anh Ba Khía nhà quê. Nước da nâu đẹp trai mà dễ mến, làm bao thôn nữ rất hay men tình anh Ba Khía. Quê ở miền Tây cuộc sống lâu nay đơn sơ mà chẳng chứa thiệt thà bao kẻ mến người thương, nơi xứ xa về đây ai cũng nhớ tình đẹp miền quê anh Ba Khía là tôi. Tuy nghèo nhưng già sắc son, độc thân vui tính cô đơn.